the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức thắng thịnh, phi thứ pháp hội cầm nhất thiết chúng sanh, thịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye A La Hờ Đi Sa Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Tát Nát Tha Tô Già Đà Già A La Hà Đệ Tam Miệu Tam Bồ Đà Tỏa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. And now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one true and actual principles. Wu shang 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 wei miao fa bai jian wan jian nan zao yu, wo jin jian wen de shou qu yan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable 6th Patriarch, Venerable YongHua, Venerable Loveful People, and all good advisors, I may do for chư Phật菩萨、六祖、师父上人、各位出家人、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Kinh Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 20th, I believe, of January 2019. We are in Rosemead, California, Wei Mountain Temple, to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We're presently on slide number 29. Welcome, everyone. So we got started last night to talk about, to discuss the third chapter of the 6th Patriarch Sutra. Tối hôm qua chúng ta bắt đầu nói về cái kinh Lục Tổ chương thứ 3. So it's a start. This is a start of the chapter where the magistrate Wei organized a feast, invited a lot of officials and big shots and scholars to come to attend in the honor of Venerable Huệ Năng. Thì quan vi thứ sự tổ chức thiết một cái đài trai tăng để mà cho ngài Huệ Năng và mời những bậc quan chức khác và những cái người vẫn có tri thức với những người tu hành tới để tham dự. And after the meal, there's a chance for them to ask questions. Sau khi dùng bữa dùng xong rồi đó, thì vị thư sử mới đại diện cho tất cả mọi người hỏi những câu hỏi. And so he asking about the Bodhidharma and the encounter between Bodhidharma and Emperor Wu of Liang Dynasty. Nên hỏi về cái cuộc gặp gỡ
giữa ngài Lương Bảo Đế và ngài Bồ Đề Đạt Ma, in which Emperor Wu of the Yang Dynasty said that I built a lot of temples, sponsored a lot of people to live the home life, and supporting, printed a lot of sutras and so forth. Did I create, what kind of merit and virtue did I create? Thì hoàng đế mới hỏi là Trẫm đã từng xây chùa, xây chiền, tổ chức những cái lễ xuất gia, ủng hộ người xuất gia, thiết trai tăng, in kinh, in sách cho Phật Pháp, thì công đức Trẫm được bao nhiêu? And Bodhidharma, the answer Bodhidharma gave is that honestly, none. Thì Bodhidharma trả lời là không có gì cả. So Wei, the magistrate Wei was curious. He said, how come the answer was no merit and virtue? Thì vì sư sử mới hỏi tại sao ngài Bồ Đề Ma mới nói như vậy. Was he wrong? Was he joking or what? Không biết ngài Bồ Đề Ma có đùa cợt hay là sao mà trả lời không có gì hết. And so Venerable Huay Nung, in the first part of this chapter, he explained that you should not confuse merit and virtue with worldly blessings. Thì ngài Huệ Năng mới giảng nghĩa cho vị thư sự biết là cái vị không nên lầm cái sự về phải hiểu rõ cái sự khác biệt giữa cái phước báo với là công đức. Blessings are what you do that will create good things for you to happen in this world. Phước là những cái gì phước báo quý vị có để cho quý vị có sự sung sướng hưởng thụ trong cái cõi này, including where it's wealth, fame in our world, in human realm. Nó bao gồm luôn cái phước báo của cõi nhân gian này để khiến cái vị giàu có danh có tiếng. Okay. So how do you, for example, in the case of Emperor Wu, he built temples and helped a lot of monks and nuns, and even food and so forth, and money and so forth. That will bring him wealth. Thì chẳng hạn như Lương Bảo Đế mà cúng dường cho chùa chiền, xây chùa xây chiền cho tăng ni này nọ, thì cái đó nó cho ngài rất nhiều cái phước. Okay. Cái phước đó nó khiến sau này ngài rất là giàu. Okay. And whereas the merit and virtue, which is a Mahayana concept, ngược lại cái công đức là một cái quan niệm của Đại Thừa mình, is something else. It is a transcendental merit and blessings. Cái công đức là cái phước báo của xuất thế này. And the way that the emperor went about creating, doing his work, and his giving practice determined how the types of blessings were generated, whether the blessing were generated or the merit and virtue were generated. Thành ra cái cách mà cái ngài Lương Bảo Đế đó, cái hành bố thí đó, mà cách họ làm mà đúng trật thì nó tạo ra phước báo thế gian, mà đúng là tạo ra phước báo xuất thế. Okay, so it turns out that the emperor was well read. He read up on the principles and listened to the monks and nuns, invited the monks and nuns to come to the palace to explain the Dharma to him. Thì ông vua đó, ông hoàng đế đó đã đọc kinh đọc điển, rồi còn mời thỉnh những cái vị pháp sư khác vào cung để nói pháp cho ông nghe. But they never explained to him the difference between merit and virtue and blessings, the difference between transcendental blessings versus worldly blessing. Và những cái vị kia đó không giảng cho ngài biết cái sự khác biệt giữa cái công đức và cái phước báo. It's because these people these monks and nuns did not understand the difference anyway.
Tại vì họ không giảng cái đó, những cái vị pháp sư không giảng cái đó. Of course, we cannot blame the emperor for not understanding, because he's not in a position to understand. Mình có thể nào trách là vì hoàng đế này không hiểu được, tại vì mình đọc sách đó, không thể nào hiểu được. It doesn't matter how many books you read, okay? You will not be able to understand the difference between merit and virtues versus blessings for most of us. Người phàm phu vậy, không cách nào mà hiểu được hết. So it's upon the monks and nuns to explain it to you, explain it to us. Và đó là cái bổn phận của người xuất gia, người ta hiểu, thấy được cái sự khác biệt như vậy. And in order for them to explain it to you, they need to understand what the difference themselves, because it's not written, really not spelled out clearly in any scriptures. Tại cái người xuất gia phải hiểu cái đó rõ ràng mới giảng được. Tại vì thiệt trong kinh Cung Điển không có nói rõ ràng cái sự khác biệt này. Okay. So that's why I stated last night, part of the work of speaking a Dharma is to make sure you give time, you save time for people to ask questions. Thầy nói Pháp, thầy nhấn mạnh nói Pháp là phải tập là bỏ thời giờ để người ta đủ thời giờ để đại chúng có cơ hội để mà hỏi những câu hỏi như vậy. Because there's lots of things in the Dharma that need to be differentiated and clearly explained to you, because you cannot understand it yourself. Tại vì cái Pháp đó, cái vị đọc kinh, đọc điển đó, nó không thể nào cái vị hiểu được những cái chiều sâu của Pháp được. Thì có một cái người giảng cái vị nghe được. All right? So this is what's happening in this sutra, in the 6th Patriarch Sutra. At the superficial level, it's very enjoyable because it's explained in simple terms. Kinh Lục Tổ nổi tiếng là tại vì cái kinh nó rất là giản dị, đọc ai cũng hiểu hết. But actually it contains very profound chant principles. Thì nó rất là có ý nghĩa, tại vì mặc dù cái lời kinh nó rất giản dị, thiệt ra nó chỉ vào những cái Phật giáo, cái đạo lý Phật giáo rất là thâm sâu. Okay, so what happened is, going back to the fact that Bodhidharma told Emperor Wu that he had no merit and virtue, because basically the way that he did it was the wrong way. The way he did it only created worldly blessings, but did not create enough merit and virtue for him to transcend suffering. Okay. Thành ra ngài Bồ Đề Đạt Ma mới nói trả lời cho Lương Bảo Đế rằng cái cách mà ông làm việc như vậy, ông tạo công đức như vậy đó, nó tạo phước thôi, chứ không tạo công đức. Vì không có đủ công đức thì ông không thể nào liễu được cái sanh tử, không liễu nào cái khổ được. And sự thật là vậy. Sau này khi mà như thầy nói đó, sau này ngày hôm qua đó, là sau này khi mà cuối cùng được đời ngài Lương Bảo Đế đó, thì ông bị bắt và ông bị giam, nhốt cho bị chết đói chết khát đâu, và trở thành chết và thành lọt vào cái ngạ quỷ. Đó là tại vì trong cuộc đời này chưa tạo đủ cái công đức để mà được cứu, và không chịu tin một người nào hết để giúp đỡ cho ông sau này mà ông chết để ông được cứu. So what happened is that it's a very important lesson. The part that we talked about yesterday is quite advanced, and a good chunk of it, I admit to you, I don't understand because it's too advanced. Okay. Ngày hôm qua thầy giảng, thầy phải thú thật cái việc có những cái phần mà nói về dùng với tính nó khó hiểu dễ sợ lắm, giảng cũng không nổi nữa. Okay. Sự thật là vậy. But the message here is that it's very practical, because it's a lesson we all need to learn. That is, the emperor created tremendous amount of blessings. He'll be emperors for a long, many more lifetimes. Cái ông hoàng đế này, ông tạo biết bao nhiêu phước như vậy đó, ông sẽ làm hoàng đế còn biết bao nhiêu kiếp nữa. Okay? Incredible number of lifetimes. But because no one ever taught him
Bởi tại vì không ai dạy ổng hết. It's only worldly blessing, chứ chỉ làm phước để hưởng phước báo thế gian này thôi. Okay? It could not help protect him from suffering and attaining bliss. Vì cái phước báo thế gian này không giúp ông tránh được cái khổ, liễu được cái khổ mà đắc được cái lạc. And that's why at the end of his life, when he was a rebellion and he was imprisoned and coup d'état, and he was imprisoned and he was starved to death. He died of thirst and hunger and in great pain and suffering. That goes to prove right there that the blessings that he created during his lifetime were not enough to protect him. Okay? And at the same time, he lacked merit and virtue to protect him. And furthermore, he never got anyone to really competent enough to really protect him and help him at the end of his life. The job of a monk and nun in Mahayana. Cái trách nhiệm của bên người thầy, bên đại thừa mình đó, okay, là cái việc làm như vậy. Khi người ta tới ta tu với mình là phải có cái trách nhiệm, phải giúp đỡ người ta khi qua cái ngưỡng cửa của cuộc đời sau. One of the jobs of the monks and nuns responsibility is if they come and support the temple. I personally feel that they need to help those people, support them when they at the end of their lives. Okay, so that when they go from this life to the next life. All right. Anyway, so going back to slide 29, trở lại tấm 29, Sutra text. Good no advisors, the 6th Patriarch says, merit and virtue must be seen with one's own nature, not sought through giving and making offerings. This is different between blessings and merit and virtue. Emperor Wu did not know the true principles. Our patriarch was not in error. Shan chi shi gong de xu zhu xing nei qian, bu shi gong yang, zhu qiu ye. Shi yi fu de yu gong de bie. Wu di bu shi zheng li, phi wo zu shi you guo. Thiện trí thức công đức phải thấy từ trong tự tánh, không phải cầu tài cúng dường bố thí. Nên phước đức với công đức khác nhau. Bỏ đế không biết chân lý, không phải tổ sư ta lầm. On slide 30, he says, basically, merit and virtue must be seen from the perspective of one's nature, as not from external things like the act of giving and making offerings. Thì nói là công đức phải nhìn trong cái phương diện của tự tánh, mà không phải có thể nhìn qua cái quan điểm của gọi là những cái ngoại vật quý vị dùng để mà cúng dường. Okay, so in summary here, he says that if you ask me or you ask Bodhidharma, we see it the same way. Merit and virtue can be clearly defined from the perspective of the self nature, of your Buddha nature. Ngài nói là nếu ông khi vì mà hỏi Bồ Đề Đạt Ma, cũng như lúc mà vị thứ Võ Đế mà hỏi Bồ Đề Đạt Ma đó, thì phải hiểu cái công đức từ cái về cái phương diện của Phật tánh của chúng ta, chứ không phải nhìn về bên ngoài không. In other words, what does it mean to us? Có nghĩa là sao? To you. It means that these patriarchs understand a lot more than they can possibly explain to us. Sự thật á, cái trình độ này, trình độ hiểu biết này, nhìn trong tự tánh đó, là cái trình độ cao á, mình hiểu không được. That level of seeing from the Buddha nature is much higher than ours, so it's not possible for us to really understand. But you can count on these sages to know what they're talking about. Mặc dù mình không có hiểu được, thì mình có thể phát lòng tin rằng đây là những cái vị thánh nhân, người ta không có lừa gạt chúng ta đâu. Người ta biết cái chân lý. They understand about the true principles.
Okay? And the lesson here, I repeat, the lesson here is that you spend a lot of time learning, and we're very fortunate. We spend time studying the true principles, listening to the true principles. That's tremendous merit and virtue right there. Thành ra thầy nhấn mạnh lại là chúng ta bỏ thì giờ ra, mình tới đây mình tu cái kinh nghiên cứu kinh này với nhau, là mình đang tạo những công đức, đang học những cái chân lý mà đây là cái phước báo, nó không, nó là thật sự là bất khả tư nghị. This is incredible blessings, inconceivable blessings. All right, and basically you should trust Bodhidharma's teaching, you should trust Huệ Năng teaching. Nó tóm lại, quý vị nên tin cái lời dạy của ngài Bồ Đề Đạt Ma, nên tin lời dạy của ngài Huệ Năng. Any questions? Yes. Master, does that mean that merit and virtue is something that we can work on, let's say, I don't know if that's the right word, through our cultivation? What is the question again? Is merit and virtue something that we can understand or see through working on ourselves in our cultivation? I think I could paraphrase your question, but I think what I want to say is that instead of getting lost in these details, basically, the question we should be wondering is, from this passage here, this section here, about merit and virtue and blessings. Thì câu hỏi thầy nói là hơi mơ hồ, thành thầy không muốn chỉnh câu hỏi làm cái gì, tốn thì giờ, nó đưa nữa tới tốn thì giờ lắm. Đại khái cái tóm tắt cái phần này là nói rằng, if we want to create merit and virtue, how do you go about it? Instead of falling into the traps of creating only blessings. Is that what you're getting at? Thầy hỏi ngược lại, bây giờ tôi muốn hỏi ý kiến cô thì hỏi lui tôi tốn thì giờ. Thầy nói bây giờ theo tôi thấy là cô muốn hỏi là tôi biết cái phần này, thì cái ý nghĩa cái phần chính này cái quan trọng bài học của chúng ta, đối với chúng ta thôi đó. Cái chuyện lương vào đấy là chuyện lương vào đấy. So what happened to Emperor Wu is his problem, not ours. So what do we learn? What is the lesson we learn from this? Bài học mình học là cái phần kinh này là có nghĩa là gì? Thì thầy nói là bài học này, phần này có nghĩa là mình tu thì mình làm cần nên biết cái gì để tạo công đức thay vì tạo cái phước thôi. Right? Yeah. So basically, look at the lesson I pointed out to you, that Emperor Wu, the mistakes he made. Okay. You learn about the mistakes this guy made. Học gì? Học cái sự sai lầm của ông Lương Bảo Đế này. What did he do wrong? Làm trật chỗ nào? Where did he go wrong? Yes. I think he went wrong because by only generating blessings, those are only the kinds of blessings he generated were only good for this world, and they were not transcendental. Okay, you weren't there, so it's kind of hard for you to see what he did wrong. Vì quý vị không có ở đó, thành khó mà biết là ông làm trật chỗ nào. What do you think? What did he do wrong? Ông trật chỗ nào? Yes. So the fact that he's doing all the good things, but only seeking somebody's approval instead of use that as how to view his own mind and what is inside. Like when you do good things and practicing what kind of affliction he has inside while he was doing the good actions. This is a very common mistake that the Buddhists
make. Để cái sai lầm này phải riêng Lương Bảo Đế mà đời đời kiếp kiếp biết bao nhiêu đời Phật tử nó làm cái sai lầm chỗ này. Okay. Vậy được. Ông làm sai lầm một cái là ông không có cái trí huệ, không có được ấy, ông làm cho người ta mê muội thêm. Okay. Anyone else? Yes. Có phải là ông không có kính trọng tăng và ni không thưa thầy? Okay. All those reasons that you mentioned, những lý do cái vị nói đó, I can summarize one thing that I see, that I observed in so many people, whether it's Vietnamese, Chinese, or American, or you name it, or Indian, or Indian, or Cambodia, whatever. They all make the same mistakes. I went to, what is it? The temple in up north, near Santa Cruz. I forgot the name. I believe it's Thai or something. They all, I observed this. I observed the Taiwanese, I observed the Chinese, I observed the Vietnamese, I observed the Koreans, I observed the Japanese, and of course our white friends here. And they all make the same mistakes. Thì quan sát đủ loại chùa hết, chùa Việt Nam, chùa Tàu, chùa Nhật Bản, chùa Đại Hàn, chùa gì nó đủ. They make the same mistakes. If people commit, is that when they donate to the triple jewel, make offering of triple jewels, khi mà họ cúng dường như Tam Bảo đó, okay, what is the driving force behind it? Cái mà cái động cơ thúc đẩy họ cúng dường là cái gì? Money, people. What is the driving force? That's right. They give it because, just like Emperor Wu, cũng giống như hoàng đế này. Why did he give? To please himself. That's the ultimate objective. Can you see that? Cái ông Lương Võ Đế này, khi mà ông cúng dường, ông xây chùa, ông làm này nọ, tại vì cuối cùng cái hành động đó ông làm đó để ông từ lấy tạo cái sự thích thú cho mình thôi. It's never about helping the monk first, him second. Không phải giúp ông sư trước rồi mình sau. Bây giờ cũng là it's like people say, look at that monk, he's so poor, and so I feel like giving him something. Nhưng những người nói thấy cái sư cô này nghèo, tội nghiệp quá, cho ông tiền, cho cô tiền để này, cô thấy tiền cô mua đi ăn bữa ăn cho nó ngon đi, mua cái áo mặc cho nó tốt đi. Thế đó là không phải cúng dường, it's not offering up, but it's giving down. Cái vị để ý nó, can you notice that? It's about they're giving to please themselves more. That comes first, and then to help others comes second. Nên đó cái vị cúng dường mà gọi là cái miệng nói cúng dường để cái vị làm như vậy, như Lương Bảo Đế làm tại mình thích, mình hứng thú mình làm cho mình thích thú mình thôi, nhiều hơn là thiệt sự mình làm tạo công đức mà cúng dường Tam Bảo. Okay, so the objective is to benefit themselves first, and then maybe triple jewel second. And that's why it's worldly blessings. Why is that? Tại sao mà khi cái vị mà cúng cho mình trước, tại mình thích làm, mình thích thú đó. And nó thầy, she's like, that temple, look at the roof, it has a hole, it's leaking, everything. Oh, they feel so bad. Let me give you, give them some money to fix the roof. Let me money to buy some clothes for this poor nun here. Look at her. They don't even feed her. Look at her face.
Thấy tội không? Nói là thấy như chùa nó dột tội nghiệp đó thôi, mình thảy cái tiền nhá, sẽ sửa cái chùa đi. Hoặc thấy sư cô mà khóc hát quá, cái chùa như sao mà không cho họ ăn nào luôn nữa, thôi thế cúng bao gà cho nó ăn đi. Thấy tội quá, tuổi sao nó tội nghiệp quá. So you do things because it's your ego doing it, it's your impulse. You do it to please yourself more than helping or offering to triple jewel. Why is that? Tại sao như vậy? Why is it? Why is it? What's the big deal? Tại sao? Why do we need to be so clear, to clearly delineate? Why is it when you do for yourself first, triple jewel second is really not a very good practice? Tại sao mình nhấn mạnh cái chuyện đó? Cái việc làm cho bạn gái mình trước, và xong rồi thứ nhì mới là giúp người ta hoặc là giúp tam bảo đó, thì tại sao nó có nó hại chỗ nào? Because I don't know about the other religions, the other temples. Thầy không biết về những cái tôn giáo khác. It's too bad the Catholics not here tonight. Rất tiếc mấy người đạo Thiên Chúa giáo không có ở đây. Okay. But if you asked people like the Venerable Huệ Năng or Venerable YongHua, những cái vị Hoại, những người như tới cái thái độ như vậy mà tới cúng cho ngài Huệ Năng, cúng cho ngài Tiến Hóa, I can tell you they say, what makes you think triple jewel needs you? Họ ngược lại cái vị, cứ nghĩ thiệt sự tam bảo cần cái vị hả? Really? The Sangha is here to act as fuel blessings for all living beings. Tam bảo nó xuất thế đó là để làm cái phước điền cho mọi người. Okay, they're taking offerings to help you, not the other way around. Tam bảo mà nhận cúng dường cho quý vị thiệt sự để giúp quý vị, chứ không phải để quý vị giúp họ đâu. Yes, for ordinary monks and people like us, yes, we need your money, but the triple jewel does not need your money. Is that clear? Nói thật là nói thì đương nhiên mấy thầy mấy cô cần cái tiền của cái vị cúng dường, như vậy cái tam bảo không cần cái vị cúng dường. Okay, so you make offerings to the monks and nuns who really need your money. The majority of it is worldly blessings. Cái vị cúng dường như ông sư mà thực sự cần tiền cái vị đó là cái phước, cái vị là phước thế gian thôi. Or else if you make offering to the triple jewel who does not need your money, out of your own sincerity, out of your desire to help, that's when you plant merit and virtue. Tại vì nếu cái vị cúng dường cho tam bảo mà cái tam bảo phước điền nó thực sự không cần cái cúng dường cái vị thì cái vị lúc đó đang tạo công đức. I don't know that makes sense to you or not. Okay? No? The true permanently dwelling triple jewel of the 10 directions does not need your money. Cái thập phương thường trụ tam bảo không cần tiền chúng ta đâu, không cần tiền quý vị đâu. Okay, so what's the difference? Sự khác biệt là sao? What happened is that the monks and nuns like me, like us, are simply representatives of the triple jewel. Thành chuyện xảy ra là cái người phàm, những người tăng ni như chúng tôi đó là chỉ là đại diện cho tam bảo, thập phương thường trụ tam bảo thôi. Okay, so it takes two to tango. Cần hai cái phương diện in order for you to plant merit and virtue. Cái gì cũng phải biết dùng cái đó, biết cái đó mới biết tạo công đức là ra sao. One part, your mind will make an offering, you make it an offering to the triple jewel. Thành cái vị cúng dường phải hiểu đến cúng dường cái tam bảo. You're not building a temple so that people become a tourist attraction and people come here and say, oh, your name right there,
as a donor on each pillar there, on the wall and behind the statue and the gold, and bears your name, even like and so forth. Thành ra đừng có nói là cái chùa này, cái tường đó là tôi xây đó, cái bảng tên là trên tôi trong đó đó, ok. Cái tường là của tôi cúng dường đó, hả? Cái này là của tôi đó, phần của tôi đó. Cái đó đó là quý vị chỉ cúng dường cái đồ ngoại vật thôi. All right? And so the one part you say, I make these offerings because it pleases me, basically, because I have a reputation to be a big Dharma protector. Có nhiều người như vậy, ta cúng dường tại vì ta phát cái tâm, ta nói, tại tôi muốn làm đại hộ pháp của Ngài Tiến Hóa. Tôi cúng dường này có tên tôi, cái tên tôi trong cái chùa Ngài Tiến Hóa đó. Okay, you're creating these blessings, creating a lot of blessings, quý tạo rất nhiều phước. Okay. The only difference is that if you were to do exactly the same thing, but dedicated to the triple jewel of the 10 directions, quý vị cũng làm cũng chừng đó thôi, mà cúng dường hướng về thập phương thường trụ tam bảo đó. Okay, that becomes merit and virtue. Thì cái tâm đó nó tự động nó tạo ra công đức. Còn cái tâm mà tạo ra tại mình hứng thú mình làm thôi. Whereas the mind, where you enjoy it because you feel like it, like Emperor Wu, that's blessings. Is it clear? Anh cái vị làm tại vì thích thú như vậy thôi. Cầu tư lời đó. So basically, when you do it out of pleasure, actually you're creating self-benefit. Does it make sense? Có lý là không có lý? So if you donate, you make an offering, you say, I make an offering of the triple jewel, the 10 directions. Okay? Then it's merit and virtue. Nó tạo công đức ở đó. Because that's that you're making offering to from your self nature. Đang cái vị tạo cúng dường thập phương thường trụ tam bảo là cái vị đang cúng dường với cái tự tánh của cái vị. Questions or comments? Okay, so you make an offerings to the triple jewels. Okay. And don't make offerings because you like this monk and you don't like the other nun and so forth. Đừng cúng dường vì thích thầy này, thích thầy kia. Yeah? For example, even you make an offering to Master YongHua, it's not as good as making an offering as the permanent dwelling triple jewel of the 10 directions. Nó thẳng như vậy thôi. Nên cái vị cúng dường Ngài Tiến Hóa, okay, không bằng cúng dường cho thập phương thường trụ tam bảo của Phật giáo mình. Okay, I'm creating a lot of problems. I have a couple of questions here. Có hai người thắc mắc. Yes, ma'am. When I encourage my father to donate to you, and he doesn't know what's going on, he just did it because I told him to. Yeah. Is it just worldly blessing then? Okay, I believe so. Yes. You're offering offerings to me is worldly blessings, clearly. Oh, my story, how the meditation helped me, and then how you became a great teacher for me, and my life changed. My aunt got so inspired, and she ran upstairs and gave you donation. Is it a little bit of merit and virtue? Mostly blessings. Okay. Yeah. Second question. Như là Phật bạch thầy, con nghe người ta nói bố thí á, làm phước bố thí để tiêu trừ cái nghiệp chướng, có không thầy? Cái gì bố thí sao? Nhưng mình bố thí cho những người nghèo hoặc là những người không có nhà cửa, rồi mình bố thí đó. Người ta nói là bố thí cái đó để tiêu trừ cái nghiệp chướng. Cũng được, nhưng điều cái đó vẫn là phước báo thế gian như thường. Bố thí người nghèo, người cô quả này nọ nó vẫn là thế gian như thường. Thành ra bên Thiên Chúa giáo ta làm những chuyện từ thiện như vậy đó, thì họ có phước báo thế gian nhiều lắm. Họ sinh lên quả trời, họ làm vua,
họ giàu có, okay? Nhưng đều họ không bằng phước báo bên mình, không thể nào so sánh được. So let me finish the point. The point is that people make the mistake of making a donation, practicing giving for their own pleasure. That's a very big mistake, and that most people don't see, fail to see. Thành ra thường người ta cúng dường tam bảo, nhất là cúng dường chùa chiền, họ thường đại đa số ta cúng dường tại vì họ thích thú làm cái chuyện đó, họ thấy thương hại này nọ thôi, chứ còn không phải cúng dường với cái tâm cung kính cho tam bảo. They fail to do it as an offering with respect, with sincerity through triple jewel. If you offer it with sincerity, respectfully to a triple jewel, that is merit and virtue. Quý vị cúng dường với cái tâm cung kính, với cái lòng thành tâm, thì cái đó là công đức. So far so good? All right. Now, yes? So, Master, when we make a donation, we need to say those words. A donation to the Triple No, you don't Jewel. have to make those words. You need to know why you're making these offerings. Because basically, most people make an offering because they like it. You know, they feel like it. I feel like making an offering. Instead of saying, this is my opportunity to create my merit and virtue with these field blessings. It's a different kind of attitude. Thành ra nhấn mạnh lại, thường người ta làm sai lầm ở chỗ khi ta vào chùa ta cúng dường và nhà thờ cúng dường tại ta thích, hứng thú ta làm như vậy thôi. Chứ ngược lại, muốn tạo công đức là phải biết là mình đang cúng dường cho một cái phước điền để mà tạo công đức. Okay. Nếu như mình cúng dường, mình làm chuyện từ thiện, cái đó không phải là phước điền. Okay, so you make donation to charities. It's not the same as making an offering to a triple jewel. Is it clear? Yes. So first level, you need to understand that there's a difference between triple jewel and the other types of charities. Anh có cái phân biệt rõ ràng giữa tam bảo với những cái cơ quan từ thiện ở những cái chỗ khác. It's a huge difference. Yes. If the donor has a great attitude to do that without seeking the pleasure to make donation, what if this person donate a monk that really wants your money? Yeah, if the person says, I think you're doing good work, I want to give it to you. Okay? Regardless. When that happens, whether they admit it or not, they do it because they like it. I mean, like if somebody that does donate without seeking the pleasure, the donor is having good attitude, what if Really? Donating to the person who... These people, I don't know how you can ask questions like that. I'm really confused. Hỏi câu hỏi mà thầy trả lời không được. Ta hỏi, ta cúng dường mà tại vì người ta cúng dường như thế, ta không thích thú hết. Can you think of someone giving a check of, they say, $100 without deriving any pleasure out of it? Who can you think of who can do that? Very few people can do that. Sự thật á, làm sao ai mà nói mà mình cúng dường, mình giúp đỡ chùa, mình mang tiếng mình muốn là mình tới giúp đỡ chùa, ủng hộ chùa, thì quý vị làm sao mà tránh được là mình làm vì thích thú trong nó được, không? Sao tránh được, phải không? If you come to the temple because you see some, come on, let's be real. You come to the temple because you see some real benefits out of you. One part of it is that you like it. It's part of it what you like. That's why you're doing this. Nên cái việc phải sự thật với cái mỗi người mình tới mình làm việc này chuyện này là tại vì mình nói là mình giúp đỡ tam bảo, cúng dường tam bảo, rồi thực sự có một phần trong đó là mình thích chứ không phải không thích, đúng không? Có cái tư lợi ở trong nhá. You're always seeking self benefit. How can you say it's not self benefit? Let's face it. Yes.
all of it is self-benefit, unless we're able to rise to the occasion. So the truth of the matter is that you're being trained. You're getting a drill to keep on making offerings. So one day, you'll be able to make an offering from within your own self-nature. Thành sự thật á, là khi cái này chỉ là những cái dược, những cái tập dược quý vị, để quý vị bắt đầu cúng dường như vậy, từ càng nhiều càng cúng dường càng nhiều, bắt đầu mới tới được cái cảnh giới có thể cúng dường với cái tự tánh của mình. Chứ lúc đầu sao mà cúng dường tự tánh được? How is it possible? You cannot. Because everything we do is because of our personal pleasure, because we like, because we want to, because we like to, right? If that's the case, then how can we ever be able to create merit and virtue? Nếu thực sự như vậy, sao quý vị làm sao mà tránh khỏi mà tạo được công đức bây giờ? Right? There's a question here, internet, I guess. Yes, Master, the question is, isn't ordinary monks and nuns apart from the triple jewel? They cultivate to return to their Buddha nature, and during their cultivation, they accept offerings from laymen. The question is, what about monks and nuns? Aren't they supposed to be part of triple jewel? Yes, we are. But most often, ask what happened to that nun. We forget that we're supposed to be part of the triple jewel. Yeah? Thì thật là mấy thầy mấy cô đáng lý là phải đại diện Tam Bảo, để họ không có biết cái chuyện, họ quên cái chuyện đó. So quite often, we monks and nuns forget. For example, we're too hungry, and we need money to pay for the mortgage. So when we get the money, we get the food, we forgot. We're so happy. Oh, now this month I can pay for the mortgage. Oh, that's so good. Nói sự thật là mấy thầy mấy cô nhiều khi quên. There's a dharma behind it. I don't mind sharing with the monks and nuns. Cái này là có cái pháp. This is why the monks and nuns training is matters. Thành cái sự huấn luyện của bên Tam Bảo, bên tăng ni nó quan trọng lắm. When we monks and nuns receive the offering, it's only on behalf of the triple jewel, not because of our temple. Khi người tăng ni khi mà nhận cúng dường phải hiểu tôi cúng dường, cái nhận cúng dường thay mặt cho thường trụ Tam Bảo mà nhận, chứ không phải nhận cho cái chùa Quy Sơn Tự. It's not for Wei Mountain Temple. It's for a triple jewel, or permanently dwelling triple jewel of the 10 directions. Because this is part of that whole picture. Tại vì cái Quy Sơn Tự này chỉ là một cái phần nhỏ xíu của cái thập phương tường thường trụ Tam Bảo thôi. So we accept offerings, okay, as part of this whole bowl of wax called the triple jewel of the universe. This is only one small portion of the triple jewel of the universe. Thành mình nhận cúng dường đây là đại diện cho cái thập phương thường trụ Tam Bảo để mà nhận thôi. Not for me personally, không phải để cho thầy. Okay. Most of you seem to get it. That's why I keep on dropping hints for a red car. No one ever took me seriously. Thành ra như đại đa số quý vị đã hiểu chuyện rồi. Thành khi mà thầy cứ nói là nó xa nó gần là thầy thích cái xe màu đỏ đó. Không ai thèm cúng như xe màu đỏ sau 10 năm rồi. After 13 years, would you believe? No one even proposed to get me a red car. They only proposed to get me a Lexus, but not a red car. Thầy nói sau 13 năm trời, 14 năm trời, có người đệ tử nói là con mua chiếc xe Lexus cho thầy thôi, chứ không ai chịu mua xe màu đỏ cho thầy hết đó. He says, so you can have a red Lexus. Okay? So yes. So we are supposed to be representatives,
But we, in our training, we lose sight of that. So the monks and nuns, because they go out and in order to become a monk and nun, they have to pay rent, they have to pay for clothes, they have to pay for food, transportation, so forth. The worldly pressures are so much, they forgot about it. Okay? They lose sight of that. Thành ra, cái thời buổi mạt Pháp này, mấy thầy mấy cô đó, ta bị áp lực của cái tiền bạc, phải cần tiền để mà trả tiền nhà, tiền ăn, tiền áo quần, tiền xe cộ lưu thông. Thành ra bị cái áp lực, thành quên đi cái vai trò của mình. Okay? Forget about the roles. They're supposed to be fuel blessings, not something, not an object of pity. Đáng lý phải làm phước điền chứ không phải là một cái người là tội nghiệp mà để thí chủ giúp đỡ. Không phải cái chỗ làm từ thiện. It's not a place of charity work. But we forget. So that's my personal interpretation of the answer of to that question to the internet. Okay, we forget. Because if I, as a monk, receive a donation $1, an offering $1, and I say, "Oh God, now I can go buy a cup of coffee." Okay, that is charity, not offering triple jewel, because it's offering to me. Thành cái vị tưởng tượng coi, nếu môn sư mà nhận cái tiền, sao nói, "Ồ, bữa nay có đủ tiền ăn tô phở rồi. Ồ, may quá." Thì cái đó là cái tiền mình nhận làm cho cái tư lợi của mình thôi đó. Thì cái đó mình không làm đại diện, không phải là phước điền. Okay. On the other hand, if the monk says, and I keep reminding myself this, I'm not taking the red car for myself. Đang ngược lại, thành cứ nhắc thầy hoài, nếu mà ai mà phát cái tâm cúng xe màu đỏ, thầy sẽ nhận. Khi thầy nhận, thầy nói đó, tôi nhận xe màu đỏ này không phải cho tôi, mà chỉ tôi đại diện Tam Bảo để lái xe màu đỏ này thôi. I only, on behalf of the Triple Jewel, drive this red car. It's really not mine. You understand cái vị thấy sự khác biệt không? So the monks and nuns, seriously, the monks and nuns, when they receive the offering, okay, receive a glass of water. Cái người mà sư ni mà nhận một cái ly nước, một cái tách trà thôi, a cup of tea. They always say, I accept this. In the back of my mind, I accept this on behalf of Triple Jewel. Thì mình luôn cái óc mình ý niệm rằng, tưởng niệm mình nhận cái này, thay thế thập phương thường trụ Tam Bảo mà nhận cái này. And we also like you, we also working at it. We say, okay, I better watch out, tone it down, because yes, I know you enjoy pu'er tea and so forth. Don't go overboard. Don't ask for even better pu'er tea next time. Thành ra chúng tôi cũng như quý vị cũng phàm phu, cũng phải tập cái chỗ đó là mình nhận cái trà nó, mình nói trà bữa này ngon quá, hy vọng ngày mai nó cho trà ngon hơn tí nữa. Okay, we need to tone ourselves down. So it works both ways. Does that make sense? Nên quý vị thấy nó hai bên là it takes two to tango. Phải hai bên là one side, your side, if you're able to do it, with respect, with sincerity, okay, without self-seeking, seeking self-benefits, then you have merit and virtue. Về cá nhân quý vị cúng dường đó, mà quý vị mà với cái tâm cung kính, tâm thành tâm mà quý vị không cầu tư lời đó, thì đó là công đức. Okay? If you can do that, okay, you can give to anyone. Quý vị làm cái tâm việc như vậy, quý vị cúng ai? You can give it to a hospital. Okay, you can give it to thằng quý vị có tâm được như vậy, quý vị cúng cho làm xây nhà thương, give it to a jail, whatever, it doesn't matter. You still get merit and virtue. Quý vị có công đức because you're giving from your nature. Is that clear? Khi tạo công đức, tại vì làm đúng như vậy, đó là mình cúng dường từ cái tự tánh của mình. Whereas on the receiving side, bên cái phía bên kia, cái bên nhận đó, okay, thì if we do it without self benefits ourselves,
Rồi bên phía nhận á, cái người tăng ni đó mà nhận mà trong không nhận mà không cầu cái tư lợi á, they receive without seeking self benefits. Then the act of receiving generates merit and virtue for the donor, even though donor is still icky. Ngược lại, cái người nhận á, mà người ta nhận với cái tinh thần là không có tư lợi đó, thì họ đang tạo ra công đức cho cái người cúng dường, mà nhiều người cúng dường không biết cúng dường, không biết phương pháp cúng dường. Is it clear? So it takes two. If the giving side knows how to do it, you generate merit and virtue. And the giving side knows how to do it, you still merit. The given side, the receiving side knows how to do it, how to receive. They helping the donor generate merit and virtue. Thành cái người cúng dường như Ngài Tiến Hóa, so for example, you give to my master, for example, he knows how to accept the offerings. Cúng Ngài Tiến Hóa là Ngài biết nhận cái của cúng dường, thành cái vị được công đức. Therefore you get merit and virtue. You give it to ordinary monks like us, it's not as high merit and virtue. Thành cúng dường những người như thầy vậy đó, công đức không bao nhiêu hết đó. All right? He says you cannot see the merit and virtue. Of course not. Không sao thấy được. All right? Does it help? So this, I try to explain to you this from a perspective. This is what this slide 30 is about. It says, if you understand it from the perspective of the self-nature, that's what happens. Nếu cái phần này thầy nói giảng cái này cho cái vị thấy hiểu rằng là nếu cái vị biết nhìn cái công đức từ cái phương diện của cái tự tánh đó, sẽ thấy được như vậy. You see that there's the donor and the giving side. Okay? That is why these monks like YongHua, they appear in the world because they know that in order for Buddhism to prosper in America. Thành bởi vậy, nói cách thực tế, Ngài Tiến Hóa đó, Ngài xuất thế bên xứ Mỹ này, qua xứ Mỹ này, he moved from China to the US. Phải dời từ bên Tàu qua xứ Mỹ này. What for? In order to allow the residents here to create merit and virtue. Dời qua đây để cho những cái người ở xứ này này, only the people here, the people who have access to him here, are able to plant merit and virtue. Thì những cái người đó có cái gặp gỡ được cái pháp Ngài xứ này mới có cơ hội tạo công đức được. Because otherwise we wouldn't be able to do it ourselves. Thành ra mình tự mình làm không được. You notice, for example, the analogies when Emperor Wu, he made offerings to a lot of monks and non-Chinese monks back then. No merit and virtue. Case in point. Bằng chứng là chẳng hạn cái ông Lương Võ Đế đời xưa đó cúng dường biết bao nhiêu hòa thượng mà cũng không có công đức, dễ sợ không? That's why the monks, the enlightened sages have to come in order for you to create merit and virtue. Thành phải những cái người, những cái đấng thánh nhân này phải tới để chúng ta có cái cơ hội mà trồng công đức. Otherwise, you only are getting blessings. Nếu không, cái vị chỉ có phước thôi. You cannot get out. Không cách nào mà thoát được cái vòng luân hồi này hết. Yes. Vậy mình mới đi giảng sanh được hả thầy? Phần sau. Còn phần sau nữa. Tiếp tục. Yes. Do you have a problem here? Vậy thưa thầy, vậy cái gì thánh nhân đó có phải là tứ quả A-la-hán mới được không thưa thầy? What is the question again? Cái vị thánh nhân đó là phải từ tứ quả trở lên mới được hả thầy? Tại vì vị Chí Công đại sư cũng quen với lại vị Lương Võ Đế, mà vị Lương Võ Đế đó không có tạo được công đức với lại ngài Chí Công thưa thầy. Unfortunately, who you make to makes a difference. Make offerings to makes a difference. Cái sự thật, cái việc cúng dường cho ai nó có sự khác biệt với nhau. You make an offering, let's say to an arhat, cúng dường một tứ quả La Hán,
your merit and virtue is not as high as you were to make offerings to a person like Master YongHua, which is a very, very high level Bodhisattva. Cúng một cái người tứ quả La Hán đó, không thể nào mà so sánh được, là một trời một vực đối với so sánh cúng một xu cho ngài Tiên Hóa. Tại ngài Tiên Hóa là vị đại đại Bồ Tát. Okay, he's a huge Bodhisattva, humongous Bodhisattva. You guys all missed it. Quý vị lỡ chứng đò nữa rồi. Me too. Yes. Question. Yes. There's another question from the internet. So, how do you dedicate to the triple jewel? And what about dedicating to the hungry ghosts? And what about making offering to the triple jewel while doubting its merit? Once you know this, okay, we talked about respect, we talked about sincerity. Nói quý vị, on your side, I told you that the person, the receiver matters. Thầy mới nói quý vị, cái người mà nhận của cúng dường nó có quan trọng ở trong. So, for example, you donate to Master YongHua is probably a million times better to make an offering to Master Xu Yun, for example. Chẳng hạn như cúng cho ngài Tiên Hóa đó, nó cái lời của cúng ngài Tiên Hóa lời gấp triệu luôn cúng cho ngài Hư Vân, because of different levels, trình độ nó khác nhau, huge difference. Okay, so that's why Master YongHua has to come here in order for us to plant our blessings. Bởi ngài Tiên Hóa phải qua đây, cái xứ Mỹ mới có cơ hội, người Mỹ, người ở đây này mới có cơ hội trồng phước cho ngài. And that's why people like her can go to the kitchen and say, let me help wash the dishes. Là mấy cái người như Ngô Quảng Ngân á, lúc ngài Tiên Hóa còn sống đó, phát cái lòng, phát tâm tới mà chỉ rửa chén thôi, cũng 1-2 đồng trong đấy. That's the blessing, the merit and virtue that is very critical for her to receive help later. Rồi sau nhờ cúng như vậy mới được cái phước đó, mới có phước đó mới được giúp sau này. Dễ sợ không? This is why it's so important. The receiver is very important. Cái người mà nhận nó rất là quan trọng. Okay? So depending on the level of the receiver, your merit and virtue varies. Cái công đức, cái vị cúng cái người nhận đó nó quan trọng. Clearly, making offering Master YongHua is far better than his disciple. Cúng như ngài Tiên Hóa đương nhiên là tốt hơn cúng với đệ tử ngài. But how are you going to make an offering now? Bây giờ cái ông chết rồi, làm sao bây giờ? Now you have to find someone else like his disciples or someone better than his disciples who make offerings. Mới phải kiếm đệ tử mà cúng, hoặc là kiếm người nào giỏi hơn đệ tử mà cúng. All right? Is it clear? Once you know this person, okay, this is what the Chinese do. Khi quý biết người ta rồi đó. They don't say what the Chinese learn to do is they themselves come and make the offerings themselves. Thành cái người Tàu người ta biết như vậy, hệ thống người Tàu người ta hiểu, ta biết cái người đó, ta đích thân tới cúng dường. When you make an offering with your own hands, bố thí là với 2 tay. When you make practice giving, it's with your 2 hands. Okay? Don't send your secretary with a check. Đừng có gửi thư ký tới. All right? Does it help? Yeah. Ngài Tiên Hóa qua nước Mỹ này để mở con đường cho người ta trồng cái phước giảng sanh. Nhưng tại sao đệ tử ông không có được vãng sanh? Tự được vãng sanh đó, đâu phải ai được vãng sanh hết đâu. Cái này là con đi qua bên Trung Quốc, con có nghe một vị đại tử của ông Hư Dân á, nói đấy là ngài Tiên Hóa là có một cái pháp đó giúp cái người mẹ của ngài để giảng sanh. Thì bữa nay thầy nói thầy ngài Hòa Thượng Tiên Hóa qua bên nước Mỹ này để mở con đường để cho người ta trồng cái phước giảng sanh.
Chứ Đúng. nói đi giảng Đúng. sinh không có bao giờ mà dễ đâu, không có ai. Đúng. Ở thế gian này chưa có, ở nước Mỹ mình có. Đúng. Cái gì đâu. All right, are they happy on the internet with the question? Okay, so basically, these sages have to come so that we can have the chance to plant blessings. Thành ra đại khái trước nhất là quý vị, mấy ông thánh nhân phải tới để quý vị có cơ hội mà trồng cái đã. And then, because of that, with that merit and virtue, then you can be trained how to be able to do it yourself. Nhờ cái bước đầu phải như vậy, sau này quý vị mới được có cái phước báo để có thể được dạy cái pháp để mà say you'll be taught how to practice giving to generate merit and virtue yourself. You see, it's chicken and egg problem. The sage has to come first. The Buddha has to come first. The Bodhisattva has to come first. Thành quý vị thấy cái lý do tại sao Phật, Bồ Tát phải xuất thế chưa? Phải tới đây quý vị mới có cơ hội trồng được. All right? But please do not make the mistake like Emperor Wu. Thì nhắc quý vị đừng có làm cái lỗi đó là trồng với cái bản ngã. Don't donate with your ego and say I gifted you here take some, buy yourself something nice. Đừng phải. You need to make an offering with respect and sincerity. Thành cái công đức quý vị đó nó cần nên được trồng với cái tâm là cung kính và thành tâm. The more respectful, the more sincere you are, the more merit and virtue you get. Quý vị càng cung kính chừng nào, càng thành tâm chừng nào thì công đức quý vị càng nhiều hơn chừng đấy. Is that clear? At least you're given a chance. Ít nhất quý vị có được cơ hội. Look at Emperor Wu. Quý vị nghĩ lại ông Lương Bảo Đế cho coi. He spent so much money. Ông cũng biết bao nhiêu, ông xây biết bao nhiêu cái chùa. Okay? And how much merit and virtue did he get? Có được bao nhiêu công đức? Yes, zero. Because he was never taught properly. Because the monks and nuns never taught him how to do it properly. Tại vì những cái ông sư đó và bà ni đó không bao giờ dạy Lương Bảo Đế cách cúng dường đúng. Tội nghiệp dễ sợ. It's how difficult it is. Yes, question in the back. What? It's Emperor Liang, not Emperor Wu, right? It's Emperor Liang. Sorry, Emperor Liang of the Wu dynasty. Okay. Yes. No, Emperor Wu of the Liang dynasty. Wu Di. Okay? Liang Wu Di. So Emperor Liang. So people normally address him. Okay, you're right. The Chinese, right? I'm Vietnamese. What do I know? So the Emperor Liang of the Wu dynasty. Okay? Xin lỗi, tên dùng tên trật. Lương Võ Đế, giàu họ Lương. Yes. Another question is that if a monk receive food from his mom, but think it as representing triple jewel to receive that food, so then his mom gets married? Yes. Nếu như một ông sư mà nhận đồ ăn của mẹ mà nói tôi nhận cái này với tôi làm đại diện cho Tam Bảo nhận cái này thì người mẹ được công đức. So that's what happens. On the other hand, the monks and nuns, even though they are not sages, mặc dầu cái người sư mà không phải là thánh nhân, but they receive every single thing they receive, bất cứ cái đồ ăn gì, cái đồ gì mà họ nhận đó. They said before they receive it, I on behalf of Triple Jewel, okay, accept this offering, okay, then they're helping these people create merit and virtue. Cái người sư đó biết cái pháp đó là tôi nhận cái này, đại diện cái Tam Bảo nhận cái này thì cái người cúng dường được công đức. Okay? Yes. Anh như là Phật thầy. Ở đây có người còn thắc mắc là Hòa Thượng Tiên Hóa mục đích qua Mỹ để trồng cái phước giảng sanh,
mà sao có một số đệ tử của thầy Hòa thượng không có được cái công đức giảng sanh đó. Okay, I'll postpone that question later. Phần sau này, sắp tới phần sau này. Question. Can we move on to slide 31? Yes, we can't move to 31 yet. Đợi tí. That the act of offering can be done by a person who cultivates and follow the middle way. Cultivate and follow the middle way? What? The precepts, samadhi, and wisdom. Yeah, you're supposed to make offering. This is one of the first things we're supposed to teach you in Mahayana. This is what the Hinayana people fail in that respect. Đây là cái bên thủy họ cái sơ khuyết của họ không dạy cái phương pháp cúng dường. They don't teach you how to make offerings properly. Họ chỉ họ không dạy cái phương pháp rõ ràng, thành cái vị không đủ công đức. That's why you don't have enough merit and virtue in order to learn the dharma of ending birth and death and becoming enlightened. Tại vì không dạy cái vị, thành cái vị không đủ phước báo để mà học cái pháp, để mà xuất thế, để mà đắc giác ngộ. All right. Anything else? Yes. Của cúng dường đó mà mình nói là của thập phương thường trụ tam, đại diện thập phương thường trụ tam bảo, vậy khi mà của cúng dường đó mình phải xử lý như thế nào thưa thầy? Nếu mà mình là tăng ni. When you represent the triple jewel, okay, then it's not for you to decide what to do with it. You don't throw it away. It's up to the person in charge to decide what to do with it. You are not a decision maker. You don't decide what to do with it. So in a temple, you always get permission to do things. You don't pick up something and use it for your own personal use. Nên khi mà nhận của Tam Bảo rồi đó, đại diện Tam Bảo nhận cúng dường là về hiểu cái đó là của Tam Bảo, không phải của mình. Tại là muốn làm cái gì của trong chùa phải xin phép mới được. Tại mình không có quyền. Similarly, let's say a lay person builds a temple. Ví dụ một cái người tại gia ta xây một cái chùa, nhất là mấy cái chùa hội đó. For example, in Korea and Vietnam and China, they have a lot of these temples that are run by association, Buddhist association. We want to have one right there. The Phai In is basically Buddhist association. Cái chùa Pháp Ấn này chẳng hạn như là cái bên cạnh mình, cái chùa đó là chùa hội. Tại vì cái người mà chủ là một cặp vợ chồng chứ không phải Tam Bảo, because the owners there, the real owners there is a couple. Not really a monk and nun. Tại họ đó là vợ chồng thôi. Okay? Họ sử dụng cái hội để mà làm cái chùa thôi. Okay? The monks there named abbot really not in charge. Cái ông hòa thượng đó thực sự không phải là quyết định của cái chùa, người quyết sử dụng cái của cải đó. So what happens is these lay people are actually using these things for their own personal use. Thành những người đó họ nhận cái của cúng dường của tới chùa cho chùa đó và họ nhận để xài cho cá nhân của họ. Okay? It's very, very severe offense. Cái tội nó nặng dễ sợ lắm. Severe offense. You're stealing for a triple jewel, ăn cắp của Tam Bảo. Because when you receive offering a triple jewel, it's a triple jewel that decides what to do with it, not you. Tại khi mà quý vị mà nhận của cúng dường Tam Bảo là chính người Tam Bảo phải sử dụng cái đó, chứ quý vị không có quyền quyết định nên sử dụng ra sao. Người tại gia mà thay thế Tam Bảo nhận đó là phiền dễ sợ. So a lay person to decide to receive money for these association temples, they have huge problem. Mấy cái người có vấn đề nhiều vấn đề dễ sợ. One mistake, they fall to the hells.
làm trật một cái, sơ sẩy một tí thôi, đọa xuống địa ngục, khiếp lắm. This is very, very dangerous thing. Rất là nguy hiểm. All right? Still question. Go ahead. So there is there a difference in making offering to nuns or monks versus putting the offering in the box of donation? It's really no difference. It's not so much to worry about monks and nuns. Sometimes the nuns are much better than the monks, which is usually a rule of thumb. Thường mấy sư cô giỏi hơn mấy thầy. They're smarter, they have high level of samadhis, they have more potentials. Mấy sư cô thời buổi mạt Pháp này học giỏi hơn này, thông minh hơn, làm việc giỏi hơn này, có khả năng hơn mấy thầy này. Ok? Nó khổ như vậy đó. Vì vậy thường cúng mấy cô lợi hơn cúng mấy thầy. Therefore it's better to make offering to the nuns if you ask me. If you see, you say no, if you land on a nun, chances are you have a pretty good opportunity. Cái gì mà nhắm mắt mà bốc thăm đó, thì như khi bắt được sư cô thì mình mừng, là tại vì cái phước báo của vị nó cao hơn cúng mấy thầy như thế. Okay. Yes. Được. Mà mấy cô giỏi hơn mấy thầy thì mấy cô phiền não nhiều hơn mấy thầy. Chà, như cái chùa lớn của bên phía cô đó là cô biết không? Cái chùa lớn đó là toàn mấy sư cô làm việc không, ông sư không làm gì hết đó. Ông sư chỉ là đóng dấu thôi, nhưng không làm gì đó, không biết gì hết. So for example, in Goyin's temple, the big temple there, the nuns do everything and the monks rubber stamp it. Sự thật là vậy. And the nuns are high level than the monks there. Trình độ mấy sư cô phía kia ở đó cao hơn mấy ông sư ở đó. Okay? So you go there and make offering to the nuns, you're much better off, you ask me. I would go there and bow and kneel and make offering to the nuns. Thầy mà tới chùa đó, thầy sẽ quỳ xuống này lại cúng dường như mấy sư cô, because I'm terrified of those nuns. They are scary. Mấy cái bà đó sợ lắm. I'm scared of them. Okay? They always test me every single time. Mỗi lần gặp thầy cứ thử tao hoài, thầy sợ lắm. I'm scared of these people. Okay? They are really more powerful. Họ giỏi hơn thiệt. Okay? But you should not discriminate. Thì quý vị không nên phân biệt. Okay? If I were you, I choose. The concept here is you need to make offerings to triple jewel. Cái hiểu biết này, cái học bài học này là quan trọng chỗ nào? Là cái việc biết mình phải cúng dường tam bảo. The only way for you to end suffering and get out of trouble is to create merit and virtue. Quý vị muốn liễu khổ, muốn bớt khổ sở, muốn thoát cái vòng luân hồi này là phải tạo công đức. You don't create merit and virtue, you are in big trouble. Quý vị không tạo đủ công đức, quý vị sẽ phiền, dễ sợ lắm. Just like Emperor Liang of the Wu Dynasty, giống như ông Lương Bảo Đế vậy đó. Is that clear? That's a lesson here. All right? Yeah. That's the one thing you need to keep in mind, because most monks and nuns don't teach you that anymore. Just like back then, in the beginning era of Buddhism in China, no one taught the emperor either. Tại giống như cái thời cái ông Lương Bảo Đế đó, Phật Pháp đó, mới sơ khai thôi, sơ khởi thôi đó. Thành ra không ai dạy Lương Bảo Đế, thành ra không ai thoát được. Ông Lương Bảo Đế sau này bị kẹt, bị lâm nạn. Okay? So you need to understand the message here is you need to find ways to create merit and virtue. Quý phải tạo công đức. I know nowadays people say, I want to go to the temple, I want to meditate, I want to recite the Buddha's name. Nhiều người tới chùa, tôi nói tôi muốn thiền, tôi muốn tụng thần chú, I want to recite mantras, tôi muốn niệm Phật. Okay? Thay vì là lo tìm tạo công đức trước. Instead, they should be taught
to create merit and virtue. Phải lo tạo công đức cái đó. Don't try to meditate. Don't try to recite Buddha's name. Don't try to recite mantras yet. Quý vị muốn đừng ham đòi niệm Phật, đòi thiền, đòi tụng chú. It's okay, we understand that because you have a purpose. Chúng tôi hiểu quý vị tới chùa là có cái nhu cầu quý vị. You want to recite the mantra, you want to meditate. Quý vị muốn tụng thần chú, quý vị muốn thiền, because you get a lot out of it. Okay, thì quý vị có cái lợi trong đó. However, in order to maximize even your benefits from meditation, from reciting Buddha's name, nhưng đều đừng bao giờ quên rằng nếu quý vị muốn được lợi hơn nữa trong cái việc thiền của quý vị, trong cái việc niệm Phật quý vị, you need to create more merit and virtue. Quý vị phải tạo thêm công đức. That's a much better way to progress a lot quicker than otherwise. Tại vì một khi quý vị phát lòng tin, once you develop that faith there, you develop the fact that, yes, this is working for you, and if you want to even get far greater benefits, bây giờ quý vị thấy nó lợi rồi, và quý vị muốn còn lợi, đại lợi hơn nữa, thì phải biết lo tạo công đức. You need to learn how to create merit and virtue. Otherwise, you're just another Emperor Liang, that's all. Mà nếu không, quý vị sẽ làm cái lỗi lầm như Ngài Lương Bảo Đế. You cannot tell me that Emperor Liang lacks kindness, lacks sincerity in his mind. Phải nói, phải công nhận Lương Bảo Đế có gì đi nữa, cũng có cái lòng tốt ở trọng chứ, cũng có lòng tử tế muốn giúp đỡ người ta thiệt chứ, nhưng vẫn chưa đủ như thế. Because the method is wrong. He was never taught properly. Không được dạy rõ ràng. Okay? So if you have that kind of mindset, then the simpler thing to do is to look for a good advisor and make offerings to them. Thành phương pháp Phật pháp mình dễ lắm. You don't worry about it's a monk and nun, so it doesn't matter it's a monk or a nun. Or a donation box. Anh đừng nói là mình nên cúng cái ông sư hay là bà ni cô hay là bỏ thùng phước sương, không quan trọng. You look for these great sages. Remember, I told you that these great sages need to help us out, get us started. So that's why they come to our world, so that we have a chance to show our sincerity, to show our respect, to create merit and virtue for ourselves, to maximize our benefits. Cho nên quý vị phải nhớ cái Phật pháp mình đó, là những cái vị thánh tăng, những vị bộ Phật này, Phật Bồ Tát này hiện ra trong thế gian này để chúng ta có cơ hội phát cái lòng cung kính, phát cái lòng thành tâm để cúng dường cho họ, thì mình mới có công đức được. This is what Emperor Liang of the Wu Dynasty never got a chance. Đây là cái mà Ngài Lương Bảo Đế không có cơ hội. Is that clear? That's a lesson you should get from this so far from this chapter. Đây là cái bài học mà quý vị phải học từ cái phần này. Does it make sense to you? Don't make the same mistake. Đừng có làm cái chuyện lỗi lầm đó. Okay? And now you see, the Chinese are building, huge temples. Quý vị để ý không? Bây giờ bên Tàu nó giàu quá, họ xây biết bao nhiêu cái đạo tràng nó to, khổng lồ. The Taiwanese same thing. They build these gorgeous architectural masterpieces. Xây những cái chùa đại quy mô. Vietnam same thing, Korea same thing, Đại Hàn cũng vậy, Việt Nam cũng vậy. Chỉ có tiền ta phát tâm cúng dường như vậy. They are walking down the same path Emperor Liang of the Wu Dynasty. Họ đang đi con đường trật của Ngài Lương Bảo Đế. Same exact path. Does it help? Because no one ever taught them, the monks and nuns never taught them about the difference between blessings and merit and virtue. Tại vì những cái người thầy cô của họ đó, bên Tàu, bên Việt Nam, bên Đại Hàn, bên Nhật Bản, không ai dạy cho họ sự khác biệt giữa phước và công đức, cũng giống như cái tình trạng của ông Lương Bảo Đế này.
I doubt that many of you have enough money or resources to make as to support Triple Jewel the way that Emperor Liang of the Wu Dynasty did. Có bao nhiêu người mà có đủ, quý vị mà có thể có đủ sức mà ủng hộ Tam Bảo như cái ông Lương Bảo Đế này, mà ông vẫn bị đọa như thường, vẫn bị lâm nạn như thường. And he still got into big trouble. He suffered miserably for long time. Until my master came again and rescued him at the CTTB. Cho tới khi mà Ngài Tiến Hóa, Ngài trở về lại đây đó, Ngài mới cứu cái ông này sau này. Cứu ông mới giải thoát được. Ngài cool? All right? Does it help? All right, let's move on. 31, Sutra text. The magistrate asked again, disciple has often seen the Sangha and lady reciting Amitabha Buddha, vowing to be reborn in the West. Will the High Master please tell me if they will obtain rebirth there and so dispel my doubts? 智使又问曰：弟子常见圣俗念阿弥陀佛，愿胜西方，请和尚说得胜彼否，愿为破疑. Tứ sự lại hỏi, đệ tử thường thấy tăng tục niệm A Di Đà Phật, nguyện sanh Tây phương. Xin Hòa Thượng cho biết đắc được vãng sanh không, mong được phá chỗ nghi. Slide 32. Now, someone asked me earlier about what about rebirth to the Pure Land. Có người hỏi về cái chuyện Tây phương Cực Lạc. This is very, very tricky subject for Westerners. Những người Tây phương người ta khó phá cái lòng tin này. For us Asians, we have this belief in seeking rebirth to the Pure Land. Những cái người Á Châu mình họ chú trọng, họ quan trọng cái việc vãng sanh. So the magistrate asked here that what about this rebirth of the Pure Land? Is it for real that we'll obtain rebirth? Ngài thứ sử ngài hỏi này chứ cái chuyện vãng sanh có thật hay là không có? Why does he ask? Tại sao hỏi như vậy? Because this is so critical in helping the Buddhist disciples. Cái câu hỏi này rất quan trọng cho cái người Á Châu mình. This is why Pure Land Buddhism became so strong in China. Bởi vì nhờ cái ông thư sử, nhờ ngài Lục Tổ là cái giúp đỡ thì ngài cái bên pháp môn Tịnh độ mình mới thịnh vượng bên Á Châu, bên Tàu, nhất là bên Tàu đó. Okay, because the magistrate basically said, you know, this rebirth there to whatever, to Amitabha's Pure Land, is that for real? Can you verify for me? Ông này ông hỏi khôn như sao, nói là cái chuyện vãng sanh đó là có thật là không, giúp mà mong Hòa Thượng xác nhận dùm cho con. Okay? So it takes these great men, the magistrate way, that have the wisdom to ask this question so that these sages can dispel the doubts from our faithful. Thành nhờ cái ông thứ sử này mà thì những cái vị thánh nhân bên Phật giáo mình mới có cơ hội để mà giải đáp những cái nghi vấn của những cái người người Phật tử. Okay. So in slide 33, tấm 33, Sutra text, the master said, magistrate, listen well. Hui Neng will explain it for you. When the world-honored one was in Shravasti city, he spoke of the sutra text about being led to rebirth to the West. It clearly states, it is not far from here. Shi Yan, Shi Jun, Shan Ting, Hui Neng Yu Shuo, Shi Zun Zai, She Wei Cheng Chung, Shuo Xi Fang, YongHua Jing Wen, Phân Minh, Chu Tzu, Wu Yuan. Sư nói,
Sư Quân khéo nghe. Huệ Năng giải cho Thế Tôn tại thành Xá Vệ thuyết Tây Phương, tiếp hóa kinh văn, nói rõ ý cách đây không xa. So first of all, what did the Master say? He says, listen, historically, when the Buddha was in Shravasti, thì Ngài Huệ Năng mới trả lời, theo cái trong quá khứ khi mà Đức Phật ở cái thành Xá Vệ. Now, Shravasti historically was in the plains of the Ganges River. Cái thành Xá Vệ hồi xưa đó là cái thành thiệt sự nó có trong cái sông Hằng đó. It's a capital of Kosala Kingdom. Đó là cái tiểu thủ đô của cái nước gì đó, Kosala. And the king in charge of Prasenajit, ông vua đó là ông Prasenajit. He's a very devout Buddhist disciple. Là một ông vua theo Phật rất là lâu, mà rất là có thành tâm. Okay. And Buddha spent the majority of his time there teaching his disciples, training his disciples. And Đức Phật ở cái thành Xá Vệ rất thời gian rất là lâu để mà huấn luyện học trò, để mà dạy, để giảng kinh điển. And because it was this complex that was built by the elder Anathapindika, tại vì Đức Phật có một cái vị đại hộ pháp tên là ông gì đó, ông Anathapindika, ông thỉnh tới, ông xây cái chỗ đó. And so this city here was the name Shravasti means abundance and virtue. Nó là cái phùng thịnh, cái rất là thịnh vượng và đức thịnh đức. Okay. And they're abundant and in the 5 desires and have the virtues of learning and liberation. Thành ra những cái ngũ dục đó, ai ở đó cũng có đầy đủ hết đó, sung sướng, ăn uống, ngủ nghỉ, chơi bời, đầy đủ hết đó. Và đã có cái ngũ dục rồi mà còn có cái sự hiểu, học vấn, học thức và có cái sự giải thoát nữa. All right. Slide 35, tấm 35. And he was there and spoke of the Pure Land Sutras. Ngồi đó, ở đó mà giảng mấy cái kinh của tịnh độ mình. In particular, the Amitabha, small Amitabha Sutra, and the long Amitabha Sutra and the Contemplation Sutra. Nhất là giảng 3 cái kinh đó. Kinh là kinh A Di Đà Phật, kinh kinh Long Thọ hả? Về kinh Quán. And he basically says, the Venerable Huệ Năng says, yes, I certify, I ascertain that the Buddha did explain about these sutras, explain about the Pure Land Dharma in Shravasti. Lần thứ nhất, Ngài Huệ Năng xác nhận rằng Đức Phật đã nói về cái pháp tịnh độ ở cái thành Xá Vệ. He did. Là xác nhận như vậy. Okay. And he says, number 2, he also certified. Chuyện thứ nhì, he says, seeking rebirth to another world called the Western Bliss Pure Land. Thì những cái người, cái pháp đó là khuyến khích chúng ta đó, cầu vãng sanh qua Tây Phương Cực Lạc. Okay. And he says, that world actually exists, is not far from here. Và Ngài xác nhận rằng đó, cầu vãng sanh qua bên kia là thiệt sự nó có một cái thế giới tên là Tây Phương Cực Lạc, mà thiệt sự nó không có xa ở đây đâu. Not far from here at all. All right? Any questions? Là xác nhận có. So yes, that's Pure Land Dharma there. It's actually taught by Gautama Buddha.
Thành Ngài xác nhận rằng cái pháp môn tịnh độ là pháp môn được Đức Phật Thích Ca Mâu Ni truyền cho cái xứ này. It was transmitted to our world from the Buddha's mouth in Shravasti. Chính Đức Phật cái kim khẩu đó dạy chúng ta ở cái thành Xá Vệ. So far so good. So he ascertained, yes, there's such a Pure Land Dharma taught by Shakyamuni Buddha, and rebirth of that land is for real. There's a world called Western Bliss Pure Land. Xác nhận hai chuyện là có cái pháp môn tịnh độ, cầu vãng sanh qua Tây Phương Cực Lạc là thực sự có một cái xứ thế giới như vậy. Alright, slide number 36, tấm 36, Sutra text. From the mark perspective, it is 108,000 leagues away, which is thus because of the 10 evils and the 8 deviations within us. It is explained as far for those of inferior roots, and as close by for those of superior wisdom. 若论相说，理数有10万8千，即身中12八邪，便是说远为极下根，说近为极上智. Nếu luận tướng nói dầm có 10 muôn 8 ngàn, còn nói chỉ là 10 ác và 8 tà trong thân. Nói xa đối người hạ căn, nói gần cho người thượng trí. Slide 37. From mark perspectives, there are 108,000 leagues away. Vì cái tướng đó là cách đây 100.000 dặm. Okay. What does it mean, Mark's perspective? Tướng nghĩa là sao? In a physical world, that's correct, as far as you are concerned. Okay. Tướng có nghĩa là đối với chúng ta đó, cái thế giới nó thiệt có. Okay? In the physical world, it's physically, actually, it's a physical world separate from ours. Okay? Ours physically is here. There is actually another world as well. So physically, it's for real. Tướng nói là thật sự nó có. Okay? And that's about 108,000 leagues away. Và nó cách đây 108.000 dặm. Okay. Not sure about the 108,000 leagues. I think it's a lot further than that. Thầy không hiểu cái ý nghĩa của 108.000 dặm này. Tại thầy biết nó xa hơn nhiều. It's a lot further. Amitabha Sutra says 10 billion worlds away. Okay. Kinh A-di-đà nói đó. Đó là 10 tỷ cái thế giới cách mình. Okay? We still have a hard time gauging the extent of our own world. Hiện bây giờ con người đó còn chưa biết rõ được cái phạm vi của cái thế giới mình thôi, chưa thấy rõ nữa. Huống gì đó mà có 10 tỷ thế giới phía Tây. Whereas this world here is actually outside of our world, and you count 10 billion worlds away to the west, it's right there, according to the Amitabha Sutra. Theo kinh A-di-đà nói như vậy, là cái cõi Ta Bà này, mình rời cõi Ta Bà này qua cái thế giới bên cạnh, ra tới đi qua 10 tỷ cái thế giới mới qua được cái cõi Tây Phương Cực Lạc. Okay? You need to traverse 10 billion worlds to the west before you reach there. Phải cách 10 tỷ cái thế giới đó. Okay? If you go to the Flower of Ornament Sutra, the Avatamsaka Sutra, quý vị coi cái kinh Hoa Nghiêm đó, it describes you, give you a map of the world. Thành ra cái kinh Hoa Nghiêm nó cho quý vị biết là cái bản đồ của cái vũ trụ này. And we on the 13th
level, 13th floor. Mình ở trong cái thế giới mình ở đây, cái nhóm của mình ở trong mới đây là mình nói mới đây chỉ mô tả là cái tầng thứ 13 thôi. There's so many more world systems. Còn biết bao nhiêu cái hệ thống thế giới, vô tận, vô lượng, vô biên thế giới. It's endless, countless world systems. Ours, what we refer to is one world system. Mình đang nói này là một cái hệ thống thế giới thôi. Mình có vô lượng, vô biên thế giới. There's many endless, countless world systems on top of it. Okay? And that's how vast the universe is. Cái vũ trụ nó lớn như vậy. Only the Buddha has the wisdom. Phật mới có cái trí huệ, mới thấy được như vậy. Now, this is where I wonder how the master can certify it. Thành cái này thầy mới thắc mắc là sao ngài Huệ Năng là thấy được cái này, mà dám nói như vậy. Because I know these sages don't say unless they have proof. Mấy ngài thánh nhân ngài nói là có bằng cớ mới dám nói, và nói khơi khơi đâu. So what does it tell you? Cái gì nghĩ sao? He's probably a Buddha. Chắc là cũng là Phật rồi. No ordinary monk, không phải là người phàm phu đâu. You know, he sees 10 billion worlds away. He says, yeah, it's right there. Nói ông này dám nói là cái quả cái quả Tây phương cực lạc, nó thiệt sự nó có đó. Cool. Dễ sợ không? And he says, from the mark perspective, yes, it's right there physically, okay. But actually, it's only the only thing that separates us from there is the 10 evils and the 8 deviations. Và cái lý do mình không thể tới đó được là tại mình bị cái thập ác và cái bát tà, thành mình tới đâu không được. Alright? So what are the 10 evils and the 8 deviancies? Chẳng 10 cái ác và 8 cái tà là gì? The 10 evils are the opposite of 10 good deeds. Cái thập ác là nó ngược lại thập thiện. Okay? Meaning that the 10 evils are 3 of the body, 4 of the mouth, and 3 of the mind. Nên cái thập ác là 3 cái thân, những cái chuyện ác mình làm cái thân mình, 4 cái ác mình làm ở cái miệng của mình, và 3 cái ác mình làm ở cái tâm của mình. And so the 3 of the body are killing, stealing, and sexual misconduct. Cái thân mình tạo ác bằng cách mình ăn cắp, mình giết và mình phạm cái tà dâm. Alright? And the 4 of the mouth, mà cái 4 cái miệng, cái ác của cái miệng là gì? You lie, you use coarse speech, you use double tongue and frivolous speech. Cái vì nói dối là một cái ác của cái miệng, dùng những cái lời thô tục là một cái thứ nhì, nói lưỡng thiệt, nói một bên này đã qua bên kia nói để tạo cái sự xung đột với nhau. Double tongue is meant mean you say something side A and you go to side B and say something else so that you create conflict between the two of them. It's called double tongue. And then frivolous speech is to say something it's nonsense, like sweet talk and jokes and so forth. Rồi cái ý ngữ là nói những lời nó có phí thì giờ, theo dệt thôi, nó không có lợi ích gì hết, chẳng hạn như nó đùa, nó cợt, nói phí thì giờ người ta. Okay. 3 of the mind, 3 cái của tâm. The 3 of the minds are the greed, hatred and stupidity. Cái tâm là 3 cái ác của cái tâm là tham, sân, si. Okay? So, for example,
because our mind is still full of greed, anger, and stupidity, that's why we have a hard time getting to the Pure Land. Như cái tâm cái vị đó, mà nó còn tham sân si, thành ra cái vị khó mà tới Tây Phương Cực Lạc được. All right? Any questions? And what about the 8 deviancies? Slide 38 explains that. Tấm 38 giảng cái gì, cái bát ta là cái gì. Okay, the 8 deviancies are the 8 violation of the 8-fold noble path. Bát cái tà này đi ngược lại cái bát chánh đạo. Okay, meaning that the externalists, như bên ngoại đạo đó, they don't know better. So when they practice, the part of their spiritual practice are deviant because they violate these 8 aspects, these 8 characteristics. Bên ngoài đạo đó, khi người ta tu hành đó, người ta nó đi vào cái đường không tốt, tại vì họ vi phạm 8 cái điều tà này. Okay? So in order for you to practice properly, for you to be on the proper path to liberation, quý vị muốn đắc giải thoát, okay, then you have to observe these 8 proper practices. Phải bảo tồn 8 cái chánh đạo này. Number one, you have the proper views. Thứ nhất là có chánh kiến. Okay, what are proper views? Chánh kiến là cái gì? Proper views meaning that whatever you believe, whatever motivates you, whatever your justifications are, must be in light of the cause, law of cause and effect. Chánh kiến có nghĩa là cái vị bất cứ cái gì làm cái gì đó nó phải tương ứng với cái luật nhân quả. All right? So if whatever you justify, you say, oh, it's okay for me to rob from Peter and give to Paul, that is not consistent with the law of cause and effect. Nói là tôi ăn cắp của người A để mà cho người B, thì cái đó nó đi ngược lại luật nhân quả. All right? So you must have proper views. This proper views is very important. Cái chánh kiến rất là quan trọng. If you have deviant views, you will not get anywhere. Cái vị mà có cái tà kiến đó, cái vị sẽ không đi tới đâu hết đó. For example, ví dụ, in order for you to progress towards, in your path of cultivation towards Buddhahood, towards enlightenment, quý vị mà muốn đắc đạo, quý vị muốn tu, okay, you must generate a lot of blessings. Quý vị phải tạo nhiều công đức, a lot of merit and virtue. Okay? There's no free lunch. Không có cái vấn đề mà miễn phí đâu. All right? We all have to generate a lot of blessings, a lot of merit and virtue. Chúng ta ai cũng phải tạo công đức hết đó. Including Master Hoa. Ngay Ngài Tông Hoa phải tạo công đức này. His entire life, when he came to our world, is in order to generate merit and virtue. Ngài Tông Hoa, Ngài tới cái cõi Ta Bà này để tạo công đức thôi. That's it. Look at him. He only meditated before he became a patriarch. Quý vị để ý cho coi, Ngài Tiên Hóa đó, trước khi mà Ngài làm tổ sư đó, được làm phong chức làm tổ sư đó, Ngài chỉ là thiền thôi. Rồi sau khi làm tổ sư làm gì? Làm việc thôi, không có thiền gì nữa. After he became a patriarch, what did he do? He worked. He worked and worked and worked and worked until the day he died. Làm việc cho tới khi Ngài chết luôn.
Yeah. Mình chánh kiến đó thầy, phải mình tạo cái công đức rất là nhiều mới được. Được cái chánh kiến. Rồi mình mà không có, mình thiếu cái công đức á, thiếu cái phước báo hoặc cái công đức á, thì mình sẽ lọt vô cái thấy những cái tà kiến không? Đúng. Cái sự thật bây giờ mấy thầy mấy cô sợ cái vị không dám nói là cái vị phải lo cúng dường, lo tạo công đức. Cái vị sợ mang tiếng, họ mang tiếng là mình tham tiền. Thành không ai dám nói chuyện đó nữa hết. So what happens nowadays, because nowadays is that most monks and nuns are leery, are reluctant to tell you to practice giving because they're afraid that they're accused of being greedy for money and donations. Lý do họ sợ mang tiếng là tham tiền, tham bạc, tại họ thiệt sự là tham tiền, tham bạc, thành không dám dạy. They are afraid to have you misunderstand and think of them being greedy because they are greedy. Tại họ thiệt sự họ tham, họ mới sợ. If they're not greedy, they're not afraid at all. Họ thiệt sự họ không có tham, họ cũng sợ nói đâu. Agree, disagree? Yes? Because if you really are greedy, you don't want people to know. You want to avoid bring attention to your greed. Cái vị thiệt sự mà tham, cái vị đâu có muốn người ta biết, thành phải giấu, thành né cái chuyện đó. All right? But if you don't teach the disciples, your devotees, the importance of planning blessings, they will not make it. Tại vì cái vị không dạy cái người học đệ tử cái vị là cái tầm quan trọng của cúng dường. Okay? The importance of creating merit and virtue. Phải tạo công đức. It's not about blessing. Không phải tạo phước mà công đức. It's merit and virtue. Then they can't take advantage of Mahayana. Họ không tạo công đức, họ không có thể tu phước đại thừa, pháp đại thừa được. Case in point, I try to explain Mahayana concepts to the monks and nuns who've been practicing for a long time. You think they're able to understand, don't you? Thế quý vị biết không? Thầy gặp biết bao nhiêu thầy cô rồi mà thầy cố gắng giảng cho họ những cái pháp đại thừa đó, quan niệm đại thừa. I talk about five skandha, nói cái ngũ uẩn thôi đó. I talk to so many arhats, thầy nói chuyện gặp biết bao nhiêu a-la-hán. First stage, second stage, third stage, fourth stage, học sơ quả này, nhị quả này, tam quả này, tứ quả này. Okay? I met so many of them. Thầy gặp nhiều vậy sợ lắm. I try to explain to them the five skandhas and enlightenment. Then dạy họ là giảng nói bàn cái chuyện ngũ uẩn, bàn cái chuyện giác ngộ. Don't get it. They don't understand. They don't believe. Họ không có hiểu. Họ không có tin. Okay, and these are the people who are not teaching their disciples about the importance of creating merit and virtue. Đây là những cái người mà không dạy đệ tử của họ đó, cái tầm quan trọng của lập công đức. They are more interested in you, encourage you to go and cook for at the temple, khuyến khích quý vị tới cúng dường nơi chùa, nấu ăn nơi chùa. But they are not helping you create merit and virtue. Họ không giúp quý vị tạo công đức. Whereas in contrast, my teacher, ngược lại Ngài Tiên Hóa đó. What does he do? Ngài làm sao? What's interesting about my teacher, cái đặc biệt Ngài Tiên Hóa ở chỗ này. So this is in the context of the proper views. The proper view is that the one thing that all the Mahayana followers need to be clear: we have to constantly be creating merit and virtue, and it's never enough. Cái chánh kiến này như vậy bên Đại Thừa mình, cái vị muốn tu Đại Thừa là phải luôn luôn không bao giờ ngừng tạo công đức, không bao giờ đủ. You never have enough merit and virtue, never ever.
My master's life story is one such example. Cái cuộc đời Ngài Tiên Hóa là một cái ví dụ cái quan niệm đó. Ngài tạo công đức cho tới khi chết luôn. Until the day he died, he created merit and virtue. That's all he did. Lấy cái thân nát, sắp chết tới nơi, đi vẫn giảng pháp. His body is dying. And what did he do? He still spoke Dharma, vẫn giảng pháp như thường. He still accepted the disciples, vẫn nhận đệ tử như thường. I was one of the last two that he accepted. Thầy là một hai người đệ tử cuối cùng mà ông nhận. You know that? He was so sick he couldn't even walk. Tới thăm ông lúc mà xin xuất gia, when I asked him to leave the home life, he was so sick. His assistant Hận Tở has to hold him by his arm for him to walk and sit down in the sofa. Tới thăm ông xin xuất gia đó thì ông Hằng Đức là phải dắt ổng đi ra ngồi nó cái ghế, cannot walk by himself. And when by the time I was allowed to become a novice monk 6 months later, 4 months later, he could not even walk. Rồi sau 4 tháng sau khi mà thầy được tổ chức cái pháp cái lễ làm xuất gia đó, làm sa di đó, thì ngài phải đẩy xa lăng, về đi không nổi luôn nữa. He worked until his last breath, làm việc tới khi cái hơi thở cuối cùng của ông, in order to create merit and virtue, để lập công đức. That's a proper view. Đó là chánh kiến. Is that clear? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So two more questions. Two more questions. I'm running out of time. I only have one more minute. Okay, shoot quickly. So when you make offering with a vow to support the nuns and monks, not to worry about worldly needs like pay mortgage, is this offering give rise to transcendental merit? Sorry, repeat that. When you make offering with a vow to support the nuns and monks to not worry about worldly needs like paying mortgage, is this offering give rise to transcendental merit? And the second question is any difference between offering to the triple jewel versus Fache? Don't discriminate so much. You say, oh, what's my advantage of offering, of helping people pay mortgage and so that they don't relieve their monetary concerns. Đó là tôi cúng dường để giúp trả tiền nhà, tiền chùa này nọ, để mà cái vậy có công đức gì không? Of course you're creating merit and virtue, but again, I'm telling you, okay, if you have a chance to help, please help. Khi bị có cơ hội giúp đỡ thì nên giúp đỡ. Okay? And then don't discriminate so much. Đừng có phân biệt như vậy. I teach you this Dharma here to help you understand that it only means that when you have a chance to plan merit and virtue, go and do it the right way. Ý thầy nói đó, dạy cái việc cái này không phải để cái việc càng ngày càng phân biệt. Okay, I don't want you to, after you hear this, say, I'm going to find a person like Master YongHua only. And until I find that person, I'm not going to waste my time, my money, supporting bicycle monks and nuns. Thầy ý thầy nói là giảng cái vị như vậy không nghĩa cái vị nói là bây giờ tôi biết pháp là tôi khôn lắm, tôi phải kiếm ông sư như ngài Tiên Hóa đó ha, rồi chứ không phí thì giờ, không phải đi bỏ thì giờ mà đi giúp những cái người bicycle thầy cô như là thầy Vĩnh Hóa như vậy ha, just bicycle people like me. Would be a waste of your time. No, if you have a chance to help others, cultivate, by all means do. Vì có cơ hội giúp người khác tu nên giúp. Okay, but never lose sight of the importance of if you're cultivating and you're not making progress quickly enough, it's because you need more merit and virtue. Và cái vị để ý khi mình tu đó, là cái chuyện gì mà mình không tiến bộ, có chuyện không tốt nó xảy ra, nó là tại vì cái vị thiếu công đức, nên trồng hơn nữa. If you feel you want more, then you should show your sincerity and your respect and look for these great teachers and plant blessing with them. And
So I want you to know this concept because in the back of your mind, like it was my case, đó là cũng trước thầy cũng biết như vậy đó. When my master died, sau khi ngài Tiến Hóa chết rồi, I sought for good no advisors everywhere. Sau khi ngài Tiến Hóa chết rồi, thầy nói là thầy đi kiếm thiền tri thức khắp mọi nơi. I looked at the Vietnamese, kiếm Việt Nam. I looked at the Thai, nhìn người Thái. I looked at the Hong Kong people, nhìn tới Hong Kong. Look at Taiwanese people and so forth. Thì kiếm khắp hết đó. Because this is what we do. Việc chúng tôi làm như vậy. Look for a good no advisor, come and plant blessings with them, plant merit and virtue with them. Kiếm người thiền tri thức để trồng công đức. Okay? Don't discriminate so much. Don't be so discriminatory. Đừng có phân biệt như vậy. If you are able to help someone, by all means help. Giúp được người nên giúp. Because you never know. Quý vị không biết được. The greatest good no advisor is the one that you cannot see. Những người về đại thiền tri thức là những cái người thiệt sự quý vị thấy không được. It's good to help everyone. Nên giúp tất cả mọi người. So that when you're sincere enough, Master Shell will come and give you a chance to plant merit and virtue with him. Tại vì quý vị đã giúp đỡ biết bao nhiêu người rồi đó. Thành Phật Bồ Tát mới cảm động, mới hóa ra, hiện ra để cho quý vị, giúp quý vị có cái cơ hội để mà trồng công đức. Just like Bodhidharma came to try to help Emperor Liang of the Wu Dynasty. Cũng giống như ông Lương Bảo Đế đó, đã giúp đỡ nhiều người lắm. Okay? Thành ra Ngài Bồ Đề Đạt Ma mới thèm bỏ thi giới ra tới nói chuyện. If Emperor Liang was not really sincere, helpful, didn't have a good heart, trust me, Bodhidharma would have never bothered to waste time with him. Chứ thật mà nếu như mà Lưu Mò Đế là người hoàn toàn xấu xa thì Ngài Bồ Đề Đạt Ma đâu có thèm tới nói chuyện đâu. Tội là tới đó mà cái không được dạy, thành ra cái tâm thiếu cung kính, tâm thiếu thành tâm, thành Bồ Đề Đạt Ma nói cái tâm ông rác rưới, tôi đâu có phí thì giờ với ông được. Unfortunately for the emperor, when the great sages came, he was not respectful, he's not sincere, so he says, I'm the triple jewel, and you're not sincere. I don't need you. You got what you deserve. Does it answer the question? Don't be so discriminating. Đừng có phân biệt. If you see people, you want to support Triple Jewel, it's a very good thing to do. Mình giúp đỡ những cái người tam bảo chuyện là tốt. You see a Thai temple in need of help, go help a Thai temple. Thấy cái chùa Thái mà được cần giúp đỡ, tới giúp chùa Thái đi. You never know, because one of these Thai monks actually is a great bodhisattva. Thực ra trong cái hệ thống Thái có một vài vị đại Bồ Tát. Just like in Tibetan Buddhism, there are few who are bodhisattvas. Nhưng bên Tây Tạng cũng vậy, có một vài người là Bồ Tát. And like in Korea, you have two bodhisattvas who appear in your history already. Nhưng bên Đại Hàn, hệ thống Phật giáo Đại Hàn, họ có hai vị Bồ Tát hiện ra. One second stage, one fourth stage. Second ground, one fourth ground, một vị là nhị địa, một vị là tứ địa Bồ Tát. They came in order to help you plant merit and virtue. Họ hiện ra để quý vị giúp quý vị trồng công đức. And that's why now the Koreans have taught to come and support Triple Jewel. Thành người Đại Hàn mới được dạy đi ủng hộ chùa chiền. That's how you plant blessings. That's how you plant merit and virtue. Để mà tạo công đức. Same thing in China. Bên Tàu cũng như vậy. But what happened in a Dharma ending age, cái thời mạt Pháp này khổ như vậy đó, is that people lost sight of the fact that you need to plant blessing. You need to plant blessing with no advisors. Đều cái bị quên rằng không được dạy nữa là phải tìm cái thiền tri thức mà trồng công đức, chứ đừng có dạy. Don't just blind. Don't just sit there and you say, I don't know. I just. You have to seek them out. Phải đi cầu, phải đi kiếm. You have to make the effort. Phải chịu khó.
to show your sincerity, để tỏ cái lòng thành tâm của quý vị. If you're not sincere, why should they take offerings from you? Quý vị không thành tâm, đâu thèm nhận nữa. That's what happened to Emperor Liang. Ông đương ngôi đế như vậy đó. Một ông Phật Bồ Tát tới rồi mà không biết thành tâm, thành không được trồng công đức. A great sage like Bodhidharma came, and the emperor failed to create merit and virtue with that person. Tới rồi mà trước mắt mà bắt không ra, tội như vậy. All right, we have to stop here tonight. We'll reserve the second question and try to answer them next time. Hết thì giờ rồi, cũng tối rồi. Chúng tôi xin ngừng lại ở đây. Tuần sau sẽ trả lời câu thứ nhì. If you can record second question and your questions, we try to answer them next time. Tuần sau sẽ giải đáp những cái thắc mắc của quý vị. Okay? So this is the last lecture, and we resume the normal lecture schedule on Sunday, February something. Yeah, but there's no lecture on the 27th. Yeah. So on the 27th, no lecture. No lecture on 27th, so there will be a lecture on the following weekend. All right? And then next lecture. That's why I said. Okay? Okay. Okay, thank you everyone. Good night.